vẽ từ từ cũng hết cái vườn luôn. Lấy thêm màu vàng. Lấy thêm màu vàng có vẽ hoa mai. Nè, thấy cái mai không? Cái mai cái này. Wow. Đẹp không? Đẹp. Đẹp bác. Đẹp lắm. Sao con nhìn con thấy nó sao xáo á. Con nhìn biết con thấy nó kỳ kỳ, bác có thấy kỳ không? Thấy nó đều không? Được không? Được mà. Con vẽ trên trắng.
ngoài ghế này có cái ghế đó tôi thấy không? Wow, mình đã chờ bớt lắm luôn đây. Wow, hoa, wow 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 wow, cô Út làm đẹp ghê á.